Rồi hôm nay em lên cho anh em con siêu Mỹ nha anh em ơi. Con này hiện tại nó là 2,7 kg 50 nha. Có bầu diều lớn. Con này chân vàng móng đen. Con chân vàng 8 móng đen, 2 cựa nhật nguyệt, nửa đen nửa trắng. Cựa nhật nguyệt nửa đen nửa trắng. 8 móng đen chân vàng. Lông hơi cũ anh em ơi, hơi cũ một tí. Lý do mình nhốt trong lòng á, nhốt trong lòng ở trong mát rồi cho nên nó hơi cũ một tí. Gà tơ nha. Con này giá 1,7 nha, 1,7 bao ship các tỉnh cho anh em nào thấy hợp nhãn thì lưu cho mình.